Xin chào bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của GoAK. Trong những video trước thì mình đã thực hiện sound test rất nhiều loại switch khác nhau. Nhưng mà có một câu hỏi đặt ra cho những bạn mới chơi hoặc là những bạn chưa sử dụng nhiều loại profile keycap, đó chính là với cùng một loại switch, có nghĩa là chúng ta sử dụng một loại switch cố định nhưng chúng ta sử dụng những bộ keycap với profile khác nhau thì nó sẽ đưa ra những âm thanh như thế nào, nó có giống nhau không? Về cảm giác gõ thì chắc chắn là những profile keycap khác nhau sẽ cho chúng ta cảm giác gõ khác nhau. Nhưng mà về mặt âm thanh thì sao? Trong video này thì mình sẽ thực hiện việc sound test cùng những chiếc switch giống nhau nhưng mà trên những profile khác nhau, để các bạn có thể thấy được là với mỗi một profile thì nó sẽ có tiếng kêu như thế nào. Còn về mặt cảm giác gõ thì các bạn nên trải nghiệm trực tiếp để xem là loại profile keycap nào phù hợp với mình hơn.